Nhìn những cái vết nứt này rất là nguy hiểm nha quý vị. Không biết nó có sao không, nhưng mà hiện tại thấy nứt nhiều quá, nó vẫn chắc chắn á. Mời mọi người xem qua nha. Quý vị nhìn thấy cái thành đập không ạ? Đây là đập Hoover Dam.